Thân mến chào các bạn, đã xem chương trình của chúng tôi, sau đây là lý lịch nam ca sĩ Trường Vũ. Trường Vũ tên thật là Huỳnh Văn Ngoảnh, sinh ngày 25 tháng 2 năm 1963, gia đình anh thuộc gốc Triều Châu, Quảng Châu, Trung Quốc. Nhưng di cư sang Việt Nam sinh sống từ rất lâu đời. Anh được sinh ra và lớn lên tại thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, một tỉnh thuộc miền Tây sông nước. Trước đây chính là huyện Vĩnh Châu, tỉnh Bạc Liêu, trong gia đình có 6 người con, Trường Vũ là con thứ 5 và nói tiếng Việt chưa thạo. Vùng đất này còn được mệnh danh, công tử Bạc Liêu, giàu có. Tuy nhiên gia đình anh sinh sống tại một vùng ấp nhỏ nghèo khó, năm 20 tuổi, anh rời quê hương, vượt biên sang Malaysia và ở trại tị nạn Pulau Bidong. Sau khoảng thời gian hơn 1 năm, cuối cùng anh cũng có thể định cư được tại Los Angeles, Mỹ. Sau tất cả những khó khăn trên chặng đường vượt biên tìm kiếm cuộc sống mới, anh đã sống và làm việc tại nơi đất khách quê người. Năm 1984, Trường Vũ định cư tại Los Angeles, Mỹ, sau khi rời quê hương vào năm 1983. Việc nghe những bản nhạc thu âm cũ, từ quê nhà, qua 2 giọng ca Chế Linh và Duy Khánh trong thời gian ở Los Angeles đã ảnh hưởng nhiều tới sự nghiệp sau này của anh. Một thời gian sau, Trường Vũ có ghi danh học trung học phổ thông nhưng đã bỏ ngang, bởi quá đam mê ca hát. Vào một ngày tình cờ, ca sĩ Trung Tử Lưu nghe được anh hát và đã mời anh về cộng tác với Trung tâm Phượng Hoàng và Trung tâm Ca Dao. Đối với Trường Vũ mà nói, có lẽ tổ nghề đã nhìn ra tài năng của anh và muốn ưu đãi nó. Nam ca sĩ không thành thạo với tiếng Việt, vì trong ngôn ngữ giao tiếp hàng ngày, anh chỉ sử dụng tiếng Triều Châu và Quảng Đông. Điều này trở thành bước khó khăn đầu tiên trong sự nghiệp của anh khi thu âm các bài hát. Trong giai đoạn này, người hướng dẫn cách phát âm tiếng Việt cho anh đó là cô bạn gái anh Thư. Trong những lần thu âm, cũng chính anh Thư đã khuyến khích và ủng hộ anh theo đuổi con đường ca hát. Nhưng rồi vượt qua những trở ngại, cũng chính vì những ảnh hưởng từ giọng hát của Duy Khánh và Chế Linh, thông qua những băng nhạc cũ, anh đã nghe đi nghe lại nhiều lần. Trong bước đầu chập chững vào nghề, anh đã theo học nhạc lý trong 5 năm và phát âm từ nhạc sĩ Duy Khánh. Trong suốt khoảng thời gian theo học, cơ duyên đã đưa anh đến làm học trò của ca sĩ Chế Linh. Lúc này, anh được hướng dẫn luyện tập trong việc giữ hơi và luyến láy thể hiện nhịp điệu của từng bài hát. Mới đây trong một livestream của mình, Trường Vũ đã kể thời điểm mới sang Mỹ vào năm 20 tuổi. Anh không có gì trong tay nên phải nhờ bạn giới thiệu vào làm trong nhà hàng. Tôi phải làm phụ bếp, rửa chén, lau dọn nhà, làm hết mọi việc và 1 tháng được vài trăm đô la. Ở Việt Nam, hay gọi đùa công việc của tôi là kỹ sư lái dĩa bay. Tôi làm đủ thứ, cái gì người ta cần sau bếp là tôi phải làm hết, chỉ có điều không được vào trong bếp để nấu. Thời ấy, tôi không có xe nên người bạn đó phải chở tôi đi làm mỗi ngày. Tôi làm từ 5 giờ sáng, tới tận 10 giờ tối muộn, mới được về. Sáng tôi đến để dọn dẹp, và tham gia chuẩn bị đồ ăn sáng, ăn trưa cho khách hàng. Trưa đến, nhà hàng đóng cửa nghỉ ngơi. Thậm chí trong lúc nhà hàng nghỉ trưa, từ 2:30 đến 5 giờ chiều, anh tranh thủ đi làm thêm là lợp tôn, làm mái nhà, hay cắt đồ cho nhà may vest. Một thời gian sau, anh xin đi nơi khác làm, vì công việc lúc đó quá vất vả rồi. Chuyển sang làm cho một nhà hàng người Hoa tại Mỹ, và gom góp được tiền mua ô tô. Nam danh ca kể, góc khuất ít biết của mình, khách đến nhà hàng hay ăn món đặc trưng là lấu thối, và ám vào quần áo rất lâu. Tôi phải mua loại xà bông đắt tiền nhất của Pháp, thơm nồng lên, về tắm sạch sẽ mà mùi vẫn bám vào người, không thể tẩy sạch được, do đó khi tôi đi ra đường, vào trong xe buýt, những người ngồi cạnh tôi chạy đi hết, không ai dám ở gần. Ban đầu tôi không biết, về sau mới nhận ra do mùi thối đó. Sau tôi biết, cứ lên xe buýt là xuống ghế cuối cùng ngồi, tôi làm ở đó được hơn 5 tháng thì mua được một chiếc ô tô cùi. Tôi còn nhớ đó là chiếc Toyota 79. Mua được xe, tôi bỏ đi xe buýt và cũng xin nghỉ việc luôn vì quá vất vả. Cuối cùng thành công cũng đến sau những vất vả của Trường Vũ. Nhắc đến Trường Vũ không thể không nói đến những bài ca buồn về quê hương, gia đình, bạn bè và người yêu như đám cưới nghèo, nghèo mà có tình, xa người mình yêu, áo em chưa mặc một lần, người đến từ Triều Châu, không giờ rồi, thành phố buồn. Và cái tên của anh cũng được biết đến từ đó,
Cái đặc biệt ở Trường Vũ là anh chưa một lần hát nhép, trong ngần ấy năm hoạt động nghệ thuật, khiến nhiều người kính nể. Anh bộc bạch, tôi muốn về hát cho khán giả thật, sự thưởng thức, tôi thích hát live chứ không hát nhép, hát phải có ban nhạc của mình, chứ bỏ đĩa ra hát thì tôi hát không được. Nói về khoản cát xê, Trường Vũ là một trong những nghệ sĩ hài ngoại có mức thu nhập rất khủng dù được gọi là ông hoàng nhạc nghèo. Để mời được nam danh ca này tham gia hát show, vào thời điểm những năm 2012, các nhà tổ chức phải tốn mức chi phí cao ngất ngưởng đến 140 triệu một show. Mức cát xê của Trường Vũ lúc bấy giờ chỉ xếp sau mỗi danh ca Tuấn Vũ 180 triệu một show. Trường Vũ lần đầu trở về Việt Nam, vào tháng 7 năm 2010, để tham gia biểu diễn tại một chương trình từ thiện lớn. Rồi Trường Vũ về nước nhiều hơn từ giữa năm 2016, anh nhận lời làm giám khảo một số chương trình truyền hình và biểu diễn tại các thành phố lớn. Trường Vũ hiếm khi chia sẻ về cuộc sống riêng tư, bởi anh được biết đến là người sống kín tiếng. Nhiều thông tin cho biết, bà xã của nam ca sĩ tên Anh Thư, hiện cả hai đã có chung với nhau 2 người con. Vì không muốn cuộc sống của vợ con bị xáo trộn, nên Trường Vũ hiếm khi nhắc về họ. Nam ca sĩ từng bộc bạch, vợ tôi đã hy sinh rất nhiều để tôi có được ngày hôm nay. Tôi không muốn đưa vợ con vào giới showbiz, cuộc sống của họ sẽ bị xáo trộn ít nhiều. Để có thể tiếp tục cống hiến cho nghệ thuật, Trường Vũ cho biết, anh yêu thích cuộc sống hiện tại, giản dị bên gia đình, bảo vệ được chỗ dựa vững chắc của anh. Tuy nhiên trong mùa dịch vừa qua, vợ chồng Trường Vũ chăm chỉ khoe về cuộc sống gia đình hơn, thông qua các vlog đời thường. Ngoài công việc đi hát, nam danh ca còn chăm chút vườn tược, cùng các con nấu ăn. Thỉnh thoảng, anh đưa vợ con đi câu cá. Trong một video thực hiện làm bánh dẻo, bà xã Trường Vũ cho biết hồi ở Việt Nam nhà cô có một tiệm bánh. Mỗi dịp Trung thu, cô thường được bà chị làm bánh cho. Cô đã chia sẻ công thức gia truyền mình học được, cho mọi người. Trường Vũ cùng các con phụ giúp vợ làm bánh, anh còn liên tục trêu chọc vợ con và nói, bữa nay mình chỉ chia sẻ thôi, nhưng năm sau mình không chia sẻ nữa. Mình phải bán để kiếm tiền nữa chứ. Nhiều khán giả đã thích thú với gia đình hạnh phúc của Trường Vũ, bà xã khéo tay, 2 con ngoan ngoãn và dễ thương. Không ít fan cũng ngưỡng mộ sự đầm ấm trong gia đình nam danh ca, cũng như lối nói chuyện hài hước, vui vẻ của anh. Ở tuổi 58, nam nghệ sĩ vẫn miệt mài với đam mê nghệ thuật. Giọng ca của nam ca sĩ Trường Vũ vẫn khiến khán giả đặc biệt yêu thích mỗi khi anh xuất hiện trên sân khấu. Sức khỏe và phong độ của ông hoàng nhạc nghèo vẫn không hề giảm sút, dù đã lăn lộn với nghề hát nhiều năm. Để đáp lại tình cảm của khán giả trong nước, nam danh ca cho biết sẽ về Việt Nam nhiều hơn. Chắc hẳn người hâm mộ cũng mong chờ thời gian tới, sẽ được gặp và nghe thần tượng của họ hát thường xuyên hơn. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.